Tình yêu trong từng khoảnh khắc hạnh phúc của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận làm fan phải thốt lên ôi, ngọt ngào quá. Tình yêu trong từng khoảnh khắc hạnh phúc của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đang trở thành chủ đề khiến cộng đồng mạng không ngừng bàn luận suốt những ngày gần đây. Mỗi bức ảnh, mỗi đoạn video hay chỉ đơn giản là một ánh mắt vô tình chạm nhau giữa đám đông cũng đủ khiến hàng triệu người hâm mộ phải thốt lên rằng ôi ngọt ngào quá. Điều đặc biệt là cảm xúc giữa hai người chưa bao giờ mang màu sắc quá phô trương, không có những lời nói quá hoa mỹ hay hành động cố tình gây chú ý. Nhưng chính sự tự nhiên trong cách họ quan tâm nhau lại khiến mọi thứ trở nên chân thật đến mức khó tin. Mọi chuyện bắt đầu từ một buổi sự kiện lớn nơi Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng xuất hiện trước hàng nghìn khán giả. Ngay từ khoảnh khắc cả hai bước ra sân khấu, bầu không khí dưới khán đài gần như lập tức bùng nổ. Tiếng reo hò vang lên không ngừng khi fan nhìn thấy hai người đứng cạnh nhau dưới ánh đèn vàng dịu nhẹ. Đàm Tùng Vận hôm ấy mặc bộ trang phục đơn giản nhưng cực kỳ thanh lịch, mái tóc buông nhẹ cùng nụ cười trong trẻo khiến cô trông giống như nữ chính bước ra từ một bộ phim thanh xuân đầy cảm xúc. Trong khi đó, Hứa Khải xuất hiện với vẻ ngoài điềm tĩnh quen thuộc nhưng ánh mắt anh gần như luôn vô thức hướng về phía cô. Ngay trong phần giao lưu đầu tiên, cộng đồng mạng đã nhanh chóng phát hiện ra những khoảnh khắc cực kỳ ngọt ngào giữa hai người. Mỗi lần Đàm Tùng Vận cười vì ngại, Hứa Khải đều đứng cạnh bật cười rất nhẹ, như thể chỉ cần nhìn thấy cô vui vẻ thôi cũng đủ khiến tâm trạng anh tốt hơn. Có một khoảnh khắc nhỏ nhưng sau đó lại trở thành chủ đề được chia sẻ khắp mạng xã hội. Trong lúc MC đang nói chuyện cùng khán giả, Đàm Tùng Vận vì quá tập trung nên vô tình bước lệch khỏi vị trí đứng trên sân khấu. Hứa Khải đứng cạnh gần như lập tức đưa tay nhẹ nhàng hướng cô quay lại đúng vị trí mà không hề tạo cảm giác quá phô trương. Khoảnh khắc ấy diễn ra cực kỳ nhanh nhưng lại khiến fan tan chảy vì sự dịu dàng rất tự nhiên của anh. Nhiều người nói rằng chính những hành động vô thức như thế mới là thứ khiến cảm xúc giữa hai người trở nên đặc biệt. Sau khi đoạn video lan truyền trên Weibo, hàng loạt bình luận xuất hiện với tốc độ chóng mặt. Có người nói rằng họ đã xem đi xem lại khoảnh khắc ấy hàng chục lần vì cảm giác ngọt ngào quá, đỗi dịu dàng mà hai người mang lại. Một đoạn fan cam khác tiếp tục khiến cộng đồng mạng rung động mạnh. Trong đoạn video ấy, Đàm Tùng Vận đang đứng nói chuyện cùng nhân viên hậu trường còn Hứa Khải ở phía xa trò chuyện với người khác, nhưng chỉ vài giây sau, anh gần như vô thức quay đầu tìm cô giữa đám đông rồi mới tiếp tục cuộc trò chuyện của mình. Điều ấy khiến rất nhiều fan nhận ra rằng ánh mắt của Hứa Khải luôn dễ dàng hướng về phía Đàm Tùng Vận theo cách rất tự nhiên, không cần phải đứng sát cạnh nhau hay cố tình thể hiện điều gì, chỉ riêng việc anh luôn chú ý đến cô cũng đủ khiến cộng đồng mạng cảm thấy rung động. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận cũng mang đến cảm giác cực kỳ đáng yêu mỗi khi ở cạnh Hứa Khải. Có những lúc cô đang cười nói rất vui vẻ nhưng chỉ cần nghe thấy giọng anh, nụ cười trên gương mặt cô gần như lập tức dịu lại theo cách rất khác biệt. Nhiều fan lâu năm sau này từng chia sẻ rằng điều khiến họ yêu thích Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không nằm ở việc hai người có thật sự công khai tình cảm hay không. Điều khiến họ rung động chính là cách hai người mang đến cảm giác bình yên mỗi khi xuất hiện cạnh nhau. Một buổi ghi hình hậu trường khác tiếp tục khiến cộng đồng mạng vỡ òa. Hôm ấy Đàm Tùng Vận vì quá hồi hộp nên vô tình nói nhầm lời thoại trong lúc ghi hình khiến cả trường quay bật cười. Cô lập tức cúi đầu cười ngại, còn Hứa Khải đứng cạnh chỉ nhẹ nhàng nhìn cô với ánh mắt cực kỳ dịu dàng rồi nói nhỏ điều gì đó khiến cô bật cười lần nữa. Khoảnh khắc ấy sau đó được cắt thành vô số video ngắn lan truyền khắp internet. Có người nói rằng chỉ cần nhìn thấy cách Hứa Khải nhìn Đàm Tùng Vận thôi cũng đủ hiểu vì sao fan luôn cảm thấy hai người quá ngọt ngào. Điều đặc biệt nhất chính là sự tự nhiên giữa họ chưa bao giờ thay đổi dù đã xuất hiện cạnh nhau rất nhiều lần. Trong một thế giới giải trí nơi mọi thứ dễ dàng trở nên gượng ép trước máy quay, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận lại giống như hai người luôn mang đến cảm giác cực kỳ chân thật. Có một bức ảnh từng khiến cộng đồng mạng rung động suốt nhiều ngày. Trong ảnh, Đàm Tùng Vận đang cúi đầu cười vì nghe thấy fan phía dưới gọi tên mình, còn Hứa Khải đứng cạnh nhìn cô với ánh mắt đầy sự chú ý. Ánh đèn vàng dịu nhẹ phủ lên gương mặt hai người khiến toàn bộ khung hình giống như một cảnh phim tình cảm đầy chữa lành. Nhiều blogger giải trí nổi tiếng sau đó bắt đầu phân tích sâu hơn về sự hòa hợp giữa hai người. Họ cho rằng điều khiến công chúng yêu thích Hứa Khải và Đàm Tùng Vận chính là việc cả hai luôn khiến đối phương trở nên thoải mái nhất khi ở cạnh nhau. Có những lúc Đàm Tùng Vận bật cười lớn đến mức không kiểm soát được biểu cảm nhưng Hứa Khải lại không hề cảm thấy khó xử. Ngược lại, anh thường đứng nhìn cô cười với ánh mắt đầy dịu dàng như thể rất thích nhìn thấy cô vui vẻ như thế. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận cũng khiến nhiều người cảm nhận được sự tin tưởng rất lớn mà cô dành cho Hứa Khải. Giữa những sự kiện đông người và đầy áp lực, cô gần như luôn mang vẻ thoải mái hơn mỗi khi đứng cạnh anh. Một khoảnh khắc hậu trường từng khiến fan xúc động mạnh là khi Đàm Tùng Vận vì quá mệt sau lịch trình dài nên ngồi yên lặng ở một góc nhỏ. Hứa Khải khi ấy không nói quá nhiều mà chỉ lặng lẽ ngồi cạnh đưa cho cô chai nước rồi cùng cô im lặng vài phút giữa không gian ồn ào của trường quay. Không có lời nói lãng mạn nào trong khoảnh khắc ấy nhưng cộng đồng mạng lại cảm thấy nó đẹp hơn bất kỳ cảnh phim nào, bởi đôi khi tình yêu không nằm ở những điều quá lớn lao mà nằm ở việc luôn âm thầm ở cạnh nhau trong những phút giây bình thường nhất. Theo thời gian,
Rất nhiều fan trưởng thành bắt đầu nhìn câu chuyện giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận theo một cách dịu dàng hơn, họ không còn quá quan trọng việc hai người có thật sự thuộc về nhau ngoài đời hay không. Điều họ yêu quý chính là cảm giác chữa lành mà hai người mang lại mỗi khi xuất hiện cạnh nhau. Có người từng viết rằng giữa thế giới đầy mệt mỏi và áp lực này, chỉ cần nhìn thấy Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng cười thôi cũng đủ khiến tâm trạng của họ tốt hơn rất nhiều. Có lẽ cũng chính vì vậy mà mỗi khoảnh khắc hạnh phúc giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận lại có thể khiến hàng triệu fan phải thốt lên rằng ôi ngọt ngào quá. Không chỉ bởi họ đẹp đôi hay nổi tiếng, mà bởi trong từng ánh mắt, từng nụ cười và từng hành động nhỏ bé dành cho nhau, hai người đã vô tình mang đến cho công chúng cảm giác rất đẹp về một loại tình cảm dịu dàng, bình yên và đầy sự thấu hiểu mà ai cũng từng mong được gặp trong cuộc đời mình. Sau khi hàng loạt khoảnh khắc ngọt ngào giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tiếp tục lan truyền khắp mạng xã hội, cộng đồng fan gần như không thể ngừng bàn luận về sự dịu dàng đặc biệt mà hai người mang lại cho nhau. Mỗi đoạn video mới xuất hiện đều nhanh chóng thu hút hàng triệu lượt xem chỉ sau vài giờ, còn các diễn đàn giải trí thì liên tục xuất hiện những bài viết dài phân tích từng ánh mắt, từng nụ cười và cả những hành động nhỏ bé nhất giữa họ. Có lẽ điều khiến người hâm mộ rung động nhất chính là việc cảm xúc giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận luôn mang màu sắc rất tự nhiên, không cần những lời nói quá lãng mạn hay các hành động cố tình gây chú ý trước công chúng, chỉ riêng cách họ đứng cạnh nhau thôi cũng đủ khiến người khác cảm thấy trái tim mình mềm lại. Một đoạn fan cam hậu trường mới được lan truyền gần đây tiếp tục khiến cộng đồng mạng vỡ òa. Trong đoạn video ấy, Đàm Tùng Vận đang đứng chỉnh lại trang phục trước khi ghi hình, còn Hứa Khải đứng phía sau trò chuyện cùng nhân viên, nhưng chỉ vài giây sau, anh gần như vô thức quay đầu nhìn về phía cô như thể muốn chắc rằng cô vẫn ổn giữa không gian đông đúc và ồn ào ấy. Khoảnh khắc ấy tuy rất nhỏ nhưng lại khiến fan cảm thấy cực kỳ ngọt ngào. Bởi đôi khi, tình cảm chân thành không nằm ở những điều quá lớn lao mà nằm ở việc ánh mắt của một người luôn vô thức tìm kiếm người còn lại giữa đám đông. Sau khi đoạn video được đăng tải trên Weibo, rất nhiều bình luận xuất hiện với nội dung rằng chỉ cần nhìn thấy Hứa Khải nhìn Đàm Tùng Vận thôi cũng đủ khiến họ mỉm cười cả ngày. Một blogger giải trí nổi tiếng sau đó từng nhận xét rằng chemistry giữa hai người đặc biệt ở chỗ nó không mang cảm giác được xây dựng vì máy quay. Ngược lại, mọi thứ giữa họ đều rất đời thường và vô thức. Chính sự chân thật ấy mới khiến công chúng cảm thấy rung động lâu dài. Trong một buổi ghi hình khác, Đàm Tùng Vận vì quá tập trung trò chuyện với khán giả nên vô tình suýt bước hụt khỏi bậc sân khấu nhỏ. Hứa Khải đứng cạnh gần như lập tức đưa tay đỡ nhẹ theo phản xạ tự nhiên. Hành động ấy diễn ra cực kỳ nhanh nhưng lại khiến cả sân khấu vang lên tiếng reo hò không ngừng. Đàm Tùng Vận khi ấy cúi đầu cười ngại, còn Hứa Khải thì chỉ bật cười rất nhẹ như thể chính anh cũng không nhận ra hành động vừa rồi của mình đặc biệt đến thế. Chính những khoảnh khắc vô thức ấy lại khiến cộng đồng mạng cảm thấy ngọt hơn bất kỳ lời tỏ tình nào. Nhiều fan lâu năm từng chia sẻ rằng điều họ thích nhất ở Hứa Khải và Đàm Tùng Vận là cảm giác bình yên mà hai người mang lại cho nhau, không quá mãnh liệt hay kịch tính như trong phim ảnh mà giống như một loại dịu dàng âm thầm đã trở thành thói quen theo thời gian. Có một bức ảnh từng khiến cộng đồng mạng rung động suốt nhiều ngày. Trong ảnh, Đàm Tùng Vận đang quay đầu cười rất rạng rỡ vì nghe thấy fan gọi tên mình, còn Hứa Khải đứng cạnh nhìn cô với ánh mắt cực kỳ dịu dàng. Ánh đèn vàng từ sân khấu phủ nhẹ lên gương mặt hai người khiến cả khung hình trông giống như một phân cảnh điện ảnh đầy chữa lành. Nhiều người nói rằng điều khiến bức ảnh ấy trở nên đặc biệt không phải vì hai người đang làm điều gì quá lãng mạn mà bởi ánh mắt của Hứa Khải lúc ấy giống như đang lặng lẽ tận hưởng niềm vui của Đàm Tùng Vận. Một khoảnh khắc khác cũng được cộng đồng mạng chia sẻ liên tục là lúc cả hai cùng tham gia trò chơi trong hậu trường. Đàm Tùng Vận vì quá hồi hộp nên liên tục làm sai luật khiến cô bật cười không ngừng. Trong khi mọi người xung quanh đều cười lớn vì sự đáng yêu ấy, Hứa Khải lại chỉ đứng cạnh nhìn cô với ánh mắt đầy cưng chiều rồi nhẹ nhàng giải thích lại luật chơi cho cô từng chút một. Khoảnh khắc ấy khiến fan phải thốt lên rằng sự dịu dàng của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận thật sự quá ngọt ngào, không cần phải nói ra quá nhiều, chỉ riêng cách anh kiên nhẫn với cô thôi cũng đủ khiến người khác cảm nhận được cảm xúc đặc biệt giữa hai người. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận cũng khiến cộng đồng mạng rung động bởi sự thoải mái rất tự nhiên khi ở cạnh Hứa Khải. Có những lúc cô đang cười nói cùng mọi người nhưng chỉ cần nghe thấy giọng anh, biểu cảm của cô gần như lập tức dịu lại theo cách rất khác biệt. Nhiều fan nhận ra rằng Đàm Tùng Vận gần như luôn cười thoải mái hơn mỗi khi đứng cạnh Hứa Khải. Giữa những sự kiện đông người và áp lực của giới giải trí, sự hiện diện của anh dường như mang lại cho cô cảm giác rất an tâm. Một đoạn video hậu trường từng khiến hàng triệu người xúc động mạnh là khi Đàm Tùng Vận ngồi yên lặng ở một góc nhỏ sau lịch trình ghi hình dài. Hứa Khải khi ấy không nói gì quá nhiều mà chỉ lặng lẽ đưa cho cô một cốc nước nóng rồi ngồi cạnh vài phút trong im lặng. Khoảnh khắc ấy hoàn toàn không có nhạc nền lãng mạn hay ánh đèn sân khấu rực rỡ. Nhưng chính sự bình thường và chân thật ấy lại khiến cộng đồng mạng cảm thấy trái tim mình rung động nhiều hơn bất kỳ cảnh phim tình cảm nào. Có fan từng viết rằng tình yêu đẹp nhất đôi khi không phải là những lời hứa quá lớn lao mà là việc luôn âm thầm xuất hiện bên cạnh nhau trong những lúc mệt mỏi nhất.
Sau khi hàng loạt khoảnh khắc như thế tiếp tục lan truyền, nhiều người bắt đầu cảm thấy Hứa Khải và Đàm Tùng Vận giống như một phần rất đẹp của thanh xuân. Chỉ cần nhìn thấy hai người cùng cười thôi cũng đủ khiến tâm trạng của họ trở nên nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Một số fan trưởng thành còn chia sẻ rằng điều khiến họ yêu thích hai người không nằm ở việc có thật sự công khai tình cảm hay không. Điều họ trân trọng chính là cảm giác chữa lành mà Hứa Khải và Đàm Tùng Vận vô tình mang đến cho công chúng suốt thời gian qua. Giữa thế giới đầy áp lực và vội vã, việc nhìn thấy hai người quan tâm nhau bằng những điều nhỏ bé lại khiến rất nhiều người cảm thấy ấm áp. Một ánh mắt luôn dõi theo người còn lại, một bước chân chậm lại để đợi nhau, một nụ cười xuất hiện ngay khi đối phương cất tiếng nói. Tất cả những điều tưởng chừng rất bình thường ấy lại hợp thành một loại cảm xúc cực kỳ dịu dàng, khiến hàng triệu fan phải thốt lên rằng, ôi ngọt ngào quá. Và có lẽ cũng chính vì vậy mà mỗi khoảnh khắc hạnh phúc giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận luôn có thể khiến cộng đồng mạng rung động mạnh đến thế, không chỉ bởi họ đẹp đôi hay nổi tiếng mà bởi trong từng ánh mắt và hành động rất nhỏ dành cho nhau, hai người đã vô tình mang đến cho công chúng cảm giác rất đẹp về một loại tình cảm bình yên, chân thành và đầy sự thấu hiểu mà ai cũng từng mong được gặp trong cuộc đời mình.